Đừng vội ném vỏ chuối vào thùng rác. Chỉ một chiếc vỏ tưởng đã hết giá trị, các bác có thể dùng theo 9 cách khác nhau. Nhưng có một công thức đang được truyền nhau theo kiểu pha đến độ mặn của canh. Mạnh tay một chút, lá chưa kịp xanh đã có thể cháy mép. Đặc biệt, cách số 2, xử lý được một loại côn trùng nhưng chọn nhầm đối tượng thì chiếc bẫy lại thành mồi gọi chúng tới. Còn cách số 1, không cần chôn, không cần ủ mà chỉ vài ngày là nhìn thấy kết quả ngay trong bếp. Hôm nay, cô ba đã rửa sạch vỏ chuối, chuẩn bị chai, kéo, khay phơi, thùng ủ và mấy chậu cây để làm lần lượt từ cách thứ 9 xuống số 1. Cách nào dùng được, cô ba chỉ thật cụ thể. Cách nào đang bị nói quá công dụng, cô ba cũng nói ngay tại lúc làm để các bác khỏi mất công chờ cả tháng rồi đem một chai nước chưa rõ nồng độ tưới vào cây. Cách thứ 9, làm nước ngâm vỏ chuối. Đây là cách được nhắc nhiều nhất vì chỉ cần 1 hoặc 2 chiếc vỏ cũng làm được. Cô ba lấy kéo cắt vỏ thành những dải nhỏ. Miếng càng nhỏ thì càng nhanh mềm và có nhiều bề mặt tiếp xúc với nước. Sau đó cho vỏ vào một chai sạch, thêm nước đến khoảng 3/4 chai, chừa phần trống phía trên. Trong lúc vật liệu phân rã, vi sinh vật sử dụng phần đường và chất hữu cơ trong vỏ có thể tạo khí. Vì thế, cô ba không vặn nắp kín cứng rồi để giữa trời nóng. Chai được đặt trong góc râm, xa trẻ nhỏ. Mỗi ngày, nhìn xem chai có căng hay không. Nếu cần mở thật chậm ở nơi thoáng, không đưa mặt sát miệng chai. Sau vài ngày, nước bắt đầu đổi màu và có mùi lên men. Nhưng 3 ngày chưa đủ để khẳng định mình đã có một chai phân kali. Vỏ chuối có kali, song nước kéo ra được bao nhiêu còn phụ thuộc số lượng vỏ, lượng nước và thời gian. Đến 2 tuần, dung dịch có thể sẫm hơn, vỏ mềm hơn, nhưng màu đẹp hay vỏ chìm xuống cũng không phải bản kiểm nghiệm dinh dưỡng. Nếu các bác vẫn muốn tận dụng phần nước, hãy lọc kỹ, pha loãng ít nhất khoảng 10 lần, rồi thử trước trên một chậu cây trưởng thành. Cô ba tưới vào đất đã ẩm, không tưới cây con, không phun lên rau ăn lá và không xem đây là lần bón phân chính. Phân bã không chôn sát rễ mà cho vào thùng ủ. Nói thật, xét cả công làm lẫn lượng dinh dưỡng, đưa vỏ vào compost ngay từ đầu thường gọn hơn. Nhưng là một chai nhỏ để quan sát thì các bác phải nhớ giới hạn ấy. Cách thứ 8, làm bột vỏ chuối. Với cách này, cô ba không cho thêm nước. Vỏ được rửa sạch phần thịt còn bám, cắt dải nhỏ rồi xếp lên khay có khe thoáng. Trời nắng thì đem phơi, đến khi vỏ khô giòn, bẻ nghe sắc nhẹ và không còn chỗ nào mềm ẩm. Nếu thời tiết ẩm, có thể dùng máy sấy thực phẩm hoặc mức nhiệt thấp phù hợp, nhưng không nhất thiết bật lò nhiều giờ chỉ để xử lý vài chiếc vỏ. Vỏ khô co lại rất nhiều, cô ba cho vào túi giày rồi bóp vụn hoặc dùng dụng cụ xay riêng cho nguyên liệu làm vườn. Bột càng nhỏ thì vi sinh vật càng dễ tiếp cận sau khi nó gặp ẩm. Tuy nhiên, nghiền thành bột không biến vỏ chuối thành phân kali hòa tan tức thì. Dinh dưỡng vẫn cần được phân giải trước khi rễ sử dụng được. Cô ba thường cho bột này vào thùng ủ để trộn đều với nguyên liệu khác. Nếu chỉ có một nhúm, có thể rắc mỏng trên luống đang nghỉ, rồi xới lẫn vào lớp đất mặt. Không đổ thành vòng dày sát gốc, không rắc lên hạt vừa gieo. Phần bột hữu cơ gặp ẩm vẫn có thể mốc hoặc gọi ruồi tới nếu mình dùng quá tay. Cách thứ 7, chôn trực tiếp trong đất. Nhiều hướng dẫn chỉ đào một hố khoảng 15 cm rồi cho nguyên vỏ xuống. Cô ba sẽ làm sâu và thận trọng hơn. Cách này chỉ phù hợp với luống đang nghỉ hoặc một khoảng đất không có rễ cây hoạt động ngay bên cạnh. Cô ba cắt vỏ thành miếng nhỏ, đào một rãnh sâu khoảng 20 đến 30 cm. Vỏ được rải thành lớp mỏng, trộn thêm ít lá vụn rồi lấp kín. Nếu có nhiều vỏ, chia ra vài vị trí, không dồn cả túi vào một hố. Lớp đất đủ dày giúp giảm mùi và hạn chế kiến, ruồi, chuột hoặc vật nuôi đào lên. Vỏ chuối mềm nhưng không phải cứ 1-2 tuần là biến mất hoàn toàn. Trời mát, đất khô hoặc thiếu oxy thì quá trình còn chậm hơn. Vì thế, cô ba đánh dấu chỗ vừa chôn và để luống nghỉ.
Không đặt nguyên chiếc vỏ dưới bầu cà chua rồi trồng nay trong ngày, bởi vùng đang phân rã có thể bí khí và thiếu ổn định đối với rễ non. Sau một thời gian, khi đào kiểm tra không còn thấy mảng vỏ rõ, đất hết mùi chua và vật liệu đã hòa vào nền đất, lúc ấy mới trồng. Nhà nào dùng chậu nhỏ hoặc các thùng rau đang kín chỗ thì không cần cố chôn, chuyển sang cách thứ 6 sẽ dễ làm hơn. Cách thứ 6, cho vỏ chuối vào thùng ủ. Đây là cách cô bà dùng thường xuyên nhất khi trong bếp có vỏ trái cây và ngoài vườn có lá khô. Vỏ chuối thuộc nhóm vật liệu xanh, nhiều nước và phân hủy khá nhanh. Lá khô, rơm vụn hoặc cạc tông nâu không trắng bóng lại là phần nâu giàu carbon. Hai nhóm gặp nhau thì đống ủ cân bằng hơn. Cô bà cắt vỏ thành miếng nhỏ rồi đổ vào giữa thùng. Cứ 1 phần vỏ chuối và phế phẩm ướt, cô bà trộn khoảng 2 phần vật liệu nâu theo thể tích, không cần cân từng gam, chỉ cần nhìn để vỏ chuối không kết thành một túi nhão. Cuối cùng, phủ kín bằng lá khô để ruồi khó tiếp cận. Độ ẩm vừa phải là khi nắm vật liệu thấy giống miếng bọt biển đã vắt, bóp ra nước là quá ướt. Lúc ấy thêm lá khô và đảo cho thoáng. Đống ủ khô, không phân rã thì thêm ít nước. Nếu mùi chua nồng, nhiều ruồi hoặc vật liệu bết lại, đó không phải dấu hiệu phân càng mạnh, mà là lúc khối ủ đang thiếu không khí hoặc thừa phần ướt. Vỏ chuối không phải men thần tốc làm cả thùng mục trong vài ngày. Nó chỉ là một nguyên liệu tốt trong hỗn hợp. Compost chỉ dùng khi màu đã tương đối đồng đều, mùi giống đất, đống ủ nguội và khó nhận ra phần vỏ ban đầu. Lúc ấy, mình giữ lại được cả chất hữu cơ lẫn phần khoáng còn trong vỏ, thay vì ngâm lấy một chai nước rồi vẫn phải xử lý bã. Cách thứ 5, dùng làm phân bón lá. Đến đây có một cách đang được truyền nhau. Lấy nước vỏ chuối phun thẳng lên lá hoặc pha compost với nước làm trà phân, rồi còn thêm muối Epsom theo độ mặn gần giống nấu canh. Cô ba đã chuẩn bị sẵn bình phun, nhưng bình này sẽ được đặt sang một bên. Nước vỏ chuối tự ngâm có cặn hữu cơ, đường và quần thể vi sinh vật không xác định. Phun thành sương lên rau, vừa làm lá ướt lâu, vừa đưa cặn lên phần mình sắp thu hoạch. Dùng dịch cũng có thể làm nhẹt đầu phun. Trong khi đó, mình không biết nó chứa đủ kali để lá hấp thu hay không. Muối Epsom là magie sulfat, không phải muối bổ cây dùng theo cảm giác. Chỉ nên bổ sung khi cây hoặc xét nghiệm đất cho thấy thiếu magie, với liều lượng cụ thể cho từng trường hợp. Pha đến độ mặn như canh là lời hướng dẫn đặc biệt nguy hiểm. Nồng độ cao làm tăng muối hòa tan, kéo nước khỏi mô lá, khiến mép lá cháy và còn có thể gây mất cân bằng với canxi, kali. Nếu muốn lau bụi hoặc làm mát cây cảnh, cô bà dùng nước sạch. Nếu cây thiếu một chất đã được xác định và cần bón qua lá, dùng sản phẩm có nhãn, tỷ lệ pha cùng hướng dẫn cây trồng rõ ràng. Còn nước vỏ chuối tự ngâm, cô bà chỉ cân nhắc tưới thật loãng xuống đất, không đưa vào bình phun. Cách thứ 4, kết hợp vỏ chuối và vỏ trứng cho cây ra hoa. Một công thức thường gặp là trộn bột vỏ chuối với bột vỏ trứng, cho rằng một thứ bổ sung kali, một thứ cung cấp lân. Khi cà chua hoặc ớt bắt đầu ra hoa thì đào rãnh, rắc xuống và lấp lại. Nghe rất thuận tai, nhưng có một chi tiết cần sửa. Vỏ trứng chủ yếu là canxi carbonate, không phải nguồn lân đáng kể. Cô bà vẫn giữ vỏ trứng, rửa sạch phần lồng trắng, phơi thật khô rồi nghiền nhỏ. Nhưng thay vì gọi đó là phân lân kích hoa, cô bà trộn tả bột vỏ trứng và vỏ chuối vào compost. Canxi trong vỏ trứng giải phóng chậm, mảnh càng nhỏ thì tốc độ phân giải càng khá hơn. Nhưng không phải rắc hôm nay thì ngày mai hoa ra nhiều. Cây cà chua, ớt hay cà tím ra hoa còn phụ thuộc ánh sáng, nhiệt độ, tuổi cây, độ ẩm và sự cân bằng dinh dưỡng. Cây dư đạm thường tốt lá mà ít hoa, cây thiếu nắng cũng khó đậu quả. Vì thế, trước khi bổ sung bất cứ loại bột nào, cô bà nhìn lại toàn bộ điều kiện thay vì quy hết cho thiếu lân hoặc kali.
Nếu cây trồng chậu đang cần bón giữa mùa, loại phân có tỷ lệ dinh dưỡng ghi rõ sẽ dễ kiểm soát hơn hỗn hợp bột không biết thành phần. Vỏ chuối cùng vỏ trứng vẫn có chỗ dùng, nhưng chỗ hợp lý nhất là thùng ủ, không phải chiếc túi mang tên phân kích hoa cấp tốc. Cách thứ 3, dùng vỏ chuối lau lá cây cảnh. Đây là một hình ảnh rất dễ quay đẹp. Cô ba cầm mặt trong vỏ chuối, lau nhẹ lên chiếc lá kim tiền đang phủ bụi. Chỉ một đường lau, mặt lá bóng lên và màu xanh trông đậm hơn ngay. Nhưng cảm giác ấy chủ yếu đến từ việc bụi được lấy đi cùng một lớp ẩm, không phải cây vừa hút được kali qua lá. Phần thịt chuối còn bám có đường và tinh bột. Nếu để nguyên, lá dễ bám bụi trở lại. Chậu trong nhà còn có thể xuất hiện kiến hoặc ruồi. Vì vậy, nếu đã dùng vỏ chuối để lau, cô ba lấy khăn mềm thấm nước sạch lau lại từng lá, đồng thời đỡ mặt dưới để không làm gãy cuống. Thực ra, với kim tiền, trầu bà, lưỡi hổ hay những cây có lá bản rộng, một chiếc khăn sạch và nước đã đủ. Lá nhỏ thì xịt rửa nhẹ rồi để ráo ở nơi thoáng. Không dùng nước quá lạnh, không chà lá non và không đem cây còn đọng nước ra nắng gắt. Lá sạch nhận ánh sáng tốt hơn, đó mới là lợi ích thật mình nhìn thấy. Bây giờ chỉ còn 2 cách cuối, cả hai đều không phải bón phân, nhưng lại là 2 công dụng lạ nhất của vỏ chuối. Cách thứ 2 chỉ hiệu quả khi các bác gọi đúng tên con vật đang bay. Nhầm một chữ thôi, mình đặt bẫy cả tuần vẫn không giải quyết được ổ nằm trong chậu. Cách thứ 2, làm bẫy ruồi nhỏ. Cô ba cắt một mẩu vỏ chuối chín, đặt vào chiếc cốc miệng rộng, rồi thêm ít giấm táo và một giọt nước rửa chén không mùi. Phía trên đậy bằng nắp hoặc màng bọc có vài lỗ nhỏ. Mùi trái cây lên men, thu hút ruồi giấm. Khi chúng chạm mặt dung dịch, nước rửa chén làm giảm sức căng bề mặt nên ruồi khó thoát ra. Chiếc bẫy này nên đặt gần khu vực để trái cây hoặc thùng rác hữu cơ, đồng thời phải dọn hết quả chín hỏng và lau sạch nước ngọt đổ. Bẫy chỉ bắt được 1/10 con trưởng thành. Nếu nguồn thức ăn vẫn nằm khắp bếp, vài chiếc cốc không thể giải quyết hết. Quan trọng nhất, ruồi giấm quanh trái cây và ruồi nấm bay trên mặt chậu không phải một. Ruồi nấm sinh sản trong giá thể ẩm, ấu trùng nằm dưới đất. Muốn giảm chúng, các bác điều chỉnh tưới, để lớp mặt khô phù hợp với nhu cầu của cây và đặt bẫy dính vàng bắt con trưởng thành. Đặt thêm vỏ chuối vào chậu ẩm, đôi khi chỉ cung cấp thêm vật liệu phân hủy cho chúng. Còn công thức dùng bát vỏ chuối pha nước rửa chén để diệt gián, cô ba không làm. Mồi thức ăn đặt trong bếp có thể gọi thêm côn trùng. Gián nên được xử lý bằng việc cất kín thức ăn, sửa chỗ rò nước, bịt khe và dùng bẫy hoặc sản phẩm có hướng dẫn phù hợp. Cách thứ 1, giúp một số loại quả chín nhanh hơn. Đây là cách không cần chai, không có mùi phân và chỉ vài ngày là thấy thay đổi. Chuối đang chín tạo ra ethylene, một hormone thực vật dạng khí, có vai trò thúc đẩy quá trình chín ở một số nhóm quả. Vì thế, đặt quả còn cứng chung với chuối chín trong một túi giấy có thể giúp nó mềm và chín nhanh hơn. Cô ba có mấy quả kiwi còn cứng. Thay vì cho riêng vỏ chuối ướp vào túi, cô ba dùng cả một quả chuối đã chín. Cách này sạch hơn và khả năng tạo ethylene cũng ổn định hơn. Cho kiwi cùng chuối vào túi giấy, rớt miệng, đặt trên bàn ở nơi tránh nắng. Mỗi ngày mở ra kiểm tra, quả nào vừa mềm tới thì lấy ra để tránh chín quá. Xoài, bơ, lê, kiwi, táo và chuối thuộc những nhóm có thể tiếp tục chín sau khi thu hoạch nếu đã đạt độ già thích hợp. Nhưng nho, dâu tây hay dưa hấu hái non không nhờ ethylene mà tích thêm độ ngọt giống như lúc còn trên cây. Vì vậy, mẹo này không sửa được mọi quả hái quá sớm. Cô ba dùng túi giấy thay túi ni lông buộc kín, vì giấy giữ khí tương đối tốt nhưng vẫn thoát bớt hơi ẩm. Túi nhựa kín dễ động nước, làm quả nhũng hoặc mốc. Mỗi ngày kiểm tra một lần là đủ. Đến khi quả chín thì lấy chuối ra và dùng ngay. Vậy là cùng một chiếc vúi có cách thật sự đáng làm
có cách chỉ đúng một phần và có cách nên bỏ. Nước vỏ chuối không phải phân kali có nồng độ cố định. Bột và cách chôn rãnh chỉ nên dùng lượng nhỏ, đúng vị trí. Compost là nơi giúp phần hữu cơ quay lại đất trọn vẹn hơn. Vỏ chuối lau lá chỉ làm sạch tạm thời. Phun nước vỏ chuối pha muối Epsom thì không nên thử. Còn bẫy ruồi và thuốc quả chín phải dùng đúng đối tượng mới có kết quả. Tận dụng không có nghĩa là buộc một chiếc vỏ chuối phải làm được mọi việc. Mình giữ lại điều có ích, bỏ bớt phần phóng đại và đặt nguyên liệu vào đúng chỗ. Làm như vậy, vỏ chuối mới thật sự bớt đi khỏi thùng rác mà không biến khu vườn thành nơi thử những công thức không rõ liều. Cô Ba chúc các bác tận dụng được nhiều hơn và chăm cây nhẹ tay hơn. Hẹn gặp lại các bác trong video sau.